họa sĩ Diệu Hiền, tốt nghiệp trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh. Khi ra trường, từng có khoảng thời gian theo nghề thiết kế, nhưng vì mê cái nghề vẽ nên chị đã sống cùng với nghề vẽ tranh sơn dầu. Đến với tranh sơn dầu, mặc dù yêu thích và thần tượng rất nhiều họa sĩ, nhưng Diệu Hiền chủ yếu tích lũy kinh nghiệm của mình từ thực tế. Chị cũng là hội viên Hội Văn học Nghệ thuật Quảng Ngãi, từng có tranh triển lãm trong tỉnh và khu vực Nam Trung Bộ Tây Nguyên. Cái tác phẩm mà học ở trong trường là những tác phẩm đều là vẽ bằng màu bột, ký họa màu bột, rồi vẽ chân dung cũng màu bột, phong cảnh cũng màu bột hết. Sau đó ra đi làm, đáng lý như cái ngành của mình là mình phải làm bên mỹ thuật công nghiệp, thì mình không muốn làm mỹ thuật công nghiệp, mình mới theo cái ngành hội họa. Bởi vậy mình tham gia vào, mình xin làm ở phòng tranh. Thì phòng tranh thì lúc đó là vẽ sơn dầu. Lúc đó cũng không có quen với cách vẽ sơn dầu nó như thế nào, thành ra bỡ ngỡ nhiều thứ lắm. Vẽ được một bức tranh đầu tiên á, là nhớ vẽ cái bức tranh hoa của người chủ đó, người chủ ở phòng tranh đã giao cho mình vẽ tranh hoa. Vẽ cũng khá là lâu, cũng hơi cực, nhưng mà sau đó là mình biết là trong nhiều cái tác phẩm mình trải qua thì mình biết là do mình là nữ, thành ra là mình hợp với cái cách vẽ hoa, vẽ tĩnh vật nhiều hơn. Diệu Hiền là một nữ họa sĩ sinh hoạt trong nhóm mỹ thuật của tỉnh Quảng Ngãi. Với tôi thì Diệu Hiền là một nữ họa sĩ rất năng động, tức là những người khác thì có thể làm những nghề khác để sống rồi vẽ, nhưng mà đối với Hiền thì Hiền quyết đi được con đường của mình chọn, tức là sống bằng chính nghề vẽ của mình. Mặc dù là vẫn còn rất khó khăn, nhưng mà những thời gian qua thì đường đi của Hiền là cũng cho thấy những kết quả nhất định. Bằng tài nghệ và sự đam mê, nét cọ của họa sĩ Diệu Hiền được các đồng nghiệp đánh giá là nhẹ nhàng, sâu lắng, nhưng hết sức lãng mạn và quyến rũ. Mỗi tác phẩm ẩn hiện sự trong sáng, tinh khiết qua cái nhìn đầy nữ tính. Mình thích cái gì nó nhẹ nhàng, nó mang lại cái cảm giác nó dễ chịu, thì mình hay vẽ phong cảnh, vẽ tĩnh vật và hoa lá. Còn vẽ con người, nếu mà vẽ con người phố xá thì mình cũng có vẽ, nhưng mà nó ít hơn, tại vì những cái đó là cuộc sống của mình, nó hàng ngày rồi, mình thấy hàng ngày. Còn những cái kia là nó gợi cho mình cái cảm giác mình khao khát, mình muốn ở một cái hướng tới cái tĩnh lặng, cho nên là mình hầu hết là mình thích vẽ phong cảnh và tĩnh vật nhiều hơn. Để có những chất liệu làm nên những tác phẩm của mình, Diệu Hiền thường đi thực tế với các thành viên câu lạc bộ nhiếp ảnh trẻ Quảng Ngãi. Với Diệu Hiền, thiên nhiên hoang dã luôn làm cho con người dễ chịu và là cảm hứng sáng tạo nghệ thuật. Mỗi lần đi thực tế là mỗi lần được làm mới mình. Thấy là chị Hiền có một cái đam mê rất là nhiệt huyết với công việc của mình, là chị là một họa sĩ mà chị rất là chịu khó, tìm đồ khổ, và chị đi theo một cái hướng mới mà em nghĩ là ở Quảng Ngãi này, mình nghĩ là ở Quảng Ngãi này chưa có người làm như vậy. Và chị luôn đi thực tế với những anh em nhiếp ảnh của em, là thực tế tới những cảnh đẹp của Quảng Ngãi. Và chị đầu tiên là chị chụp hình lại, rồi trong cái nghệ thuật của chị là chị vẽ là những bức tranh như vậy, và tới dựng lại những cái hình ảnh về quê hương, con người, phong cảnh của Quảng Ngãi. Hiện giờ là mình vẫn sinh sống bằng tranh sơn dầu, và mình cũng rất là tâm đắc với cái sản phẩm tranh sơn dầu. Mà bên cạnh đó, để thay đổi, nghĩa là mình sợ nhàm chán trong cái việc sáng tác đó, cho nên mình hay thay đổi liên tục. Mình
Nhiều khi á, đi ra ngoài đường nhìn thấy một cái gì đó, trong đầu mình hình dung ra cái đó, rồi mình hình dung cách làm như thế nào, về mình bắt tay vô mình làm, muốn thay đổi qua cái cách làm việc và qua cái chất liệu, cho nên mình hay nghiên cứu nhiều chất liệu là vậy. Riêng về tranh thì trong tranh của Hiền có chất nữ tính nhưng mà cũng rất là dữ dội, tức là nó cũng toát lên được cái tính cách của con người của Hiền, nó rất phù hợp với cái con người và hoạt động mỹ thuật. Họa sĩ Diệu Hiền luôn trăn trở để đến với việc làm tranh từ các chất liệu thiên nhiên. Từ những chiếc mo cao gắn với tuổi thơ sâu đậm của biết bao thế hệ, giờ thành những sản phẩm thân thiện với môi trường. Đôi bàn tay tài hoa của người họa sĩ đã tạo nên những bức tranh sinh động và gần gũi. Trên chiếc đĩa mo cao có nhiều hoa văn tạo điểm nhấn, sắc độ sáng đậm nhạt khác nhau, nên người họa sĩ cần phải tinh tế cảm nhận. Họa sĩ Diệu Hiền ưu tiên khắc họa bức tranh với những chi tiết đơn giản, xúc tích, gần gũi với cuộc sống. Chất liệu mà tự nhiên là chất liệu mà Hiền vẫn muốn hướng tới nhiều nhất, tại vì cái chất liệu đó nó đem lại cho cái người thưởng thức một cái gì con người cũng là thực thể của tự nhiên, thì cái tự nhiên nó cũng đem lại cho con người một cái gợi mở, một cái gì đó nó hướng về cái cội nguồn. Thành ra là mình vẫn thích những cái dòng tranh tự nhiên, mà cái dòng tranh tự nhiên thì cái bảo quản của nó hơi cực, thành ra là cái khó khăn là cái bảo quản, thành ra là mình cũng nghiên cứu nhưng mà cũng làm ở cái mức vừa phải thôi. Còn lại mình vẫn ưu tiên cho cái dòng những cái dòng sơn dầu để giữ được lâu hơn. Em thấy là chị có một sự nhiệt huyết và một cái sự đổi mới nhất định. Ví dụ như là chị làm tranh mo cao nè, rồi vẽ tranh sơn dầu và những cái đó nó rất là gần gũi. Ví dụ như là chị có tặng em một cái đài quà sinh nhật này, nhưng mà trong bức tranh của chị thì nó có những cái là rất là gần gũi với con người, với thiên nhiên, là nó là cái mo cao thôi, những cái đây là giống như là mình bỏ đi thôi, nhưng mà chị lại đấy dựng nó là một bức tranh nó rất là ý nghĩa và sâu sắc, và những cái nguyên liệu mà chị dùng nó rất là đơn giản, thô sơ và mộc mạc, và nó gần gũi với con người, mà em cảm thấy rất là hay. Hầu hết tranh sơn dầu Diệu Hiền vẽ là những bức tranh phong cảnh quê hương, là núi ấn sông Trà, hoài niệm bờ xe nước, chùa Thình Thình. Phong cảnh quê nhà luôn là niềm cảm hứng bất tận cho người nữ họa sĩ này. Khi cầm cọ mình vẽ những cái phong cảnh về quê hương thì đó là một cái niềm tự hào rất là lớn. Tự hào vì mình ở một cái nơi phong cảnh vẫn còn giữ cái nét nguyên thủy, vẫn còn rất là đẹp, chưa bị khai phá, chưa bị can thiệp của bàn tay con người. Thì đó là cũng là một điều tự hào. Và quê hương của mình nhiều nơi cũng rất là đẹp, mình cũng chưa được đi tới, nhưng mà nhìn nó mình cũng rất là rung động. Mình cũng mong muốn là vẽ những cái cảnh đó, vẽ những cái cảnh của quê hương đất nước mình, của cái nơi mà mình sinh sống, quảng bá đến những người nước ngoài hoặc là những người trên thế giới, để người ta biết đây Việt Nam có nhiều cái cảnh rất là hay, rất là lạ, rất là đẹp. Mọi chuyện vẫn còn ở phía trước, nhưng với niềm đam mê nghệ thuật và nỗ lực không ngừng nghỉ, Diệu Hiền sẽ làm được nhiều chuyện bứt phá, tạo dấu ấn đậm nét trong tương lai.